có sự quản lý để làm sao thực hiện được và đo lường được cái việc đạt mục tiêu. You might get lucky, but usually success is based on very hard work and having the right processes, the right objectives, the right measurement systems in place to achieve what you set yourself out to do. Một số các anh chị hoặc là một số trong tất cả chúng ta ai cũng có cái trải nghiệm về cái chuyện là chúng ta có may mắn để đạt được thành công nào đó. Tuy nhiên là thành công là cái điều đạt được do làm việc rất là chăm chỉ, cần phải có những cái quy trình đúng, cần có mục tiêu đúng, cần có cái cách quản trị và đo lường đúng thì mới tạo nên được cái kết quả. Marketing is both art and science. Marketing không chỉ là khoa học mà nó còn là cả một nghệ thuật. You must be creative when you create your ads and when you create your designs and your layouts. Nó đòi hỏi chúng ta là sáng tạo khi mà làm tất cả những cái mà tôi cho các anh chị thấy, ví dụ như TVC, những cái quảng cáo thì đó đòi hỏi tính sáng tạo. But at the same time, marketing is all about numbers and about processes, about systems, about objectives and about plans. Nhưng mà marketing bao gồm tất cả những con số, bao gồm những cái việc mà quản lý, vận hành, bao gồm những cái quy trình, những cái đo lường. At the heart of what a marketing manager like me does is set yourself the objectives to grow your business in order to reach the ambition that you set yourself. Và những cái người làm marketing giống như tôi thì đưa ra cái mục tiêu, đưa ra cái kế hoạch, đưa ra cái mục tiêu nhưng không đủ, nó cần phải có cái kế hoạch và những cái hành động đi theo để quản trị đạt được những cái mục tiêu mà chúng tôi đề ra. So what's very important is that you have the right business objectives, marketing objectives, and communication objectives all linked together. Và cái đúng là cái chúng ta cần có, thứ nhất là mục tiêu của doanh nghiệp, cái thứ hai là cái mục tiêu về marketing và cái thứ ba nữa là mục tiêu về truyền thông. Thì ba cái đó phối hợp với nhau nó mới trở thành một bộ hoàn chỉnh. So it's really important for you as a marketer to understand what are you trying to achieve. Are you trying to get awareness? Are you trying to make somebody try something? Are you trying to get more loyalty from them? Are you trying to make their product to be bought more frequently? Và khi mà đưa ra mục tiêu thì chúng ta cần phải rất là rõ ràng và chúng ta cần hiểu là chúng ta đang mong đợi cái gì. Ví dụ như đối với lại những cái sản phẩm của Tân Hiệp Phát thì chúng tôi cần phải biết là chúng tôi muốn gì. Chúng tôi muốn có thêm người biết về sản phẩm của chúng tôi, hay chúng tôi muốn có thêm độ trung thành, hay chúng tôi muốn người ta mua hàng của chúng tôi thường xuyên hơn. Đã uống một lần thì phải uống lần thứ hai, lần thứ ba, lần thứ tư. Hay là chúng tôi muốn là họ nói đến cái sản phẩm là họ sẽ nghĩ ngay đến sản phẩm của chúng tôi. Từng cái mục tiêu khác nhau thì nó sẽ ra từng cái kế hoạch hành động và những cái ngân sách hoàn toàn khác nhau. And this is where I think THP has another big advantage over many competitors. We have very solid systems in place. We set measurable objectives, we have processes, we have lead times, and we actually can define very well what our objectives are and who's then responsible to do each of the steps within the process. Đây là cái điều mà chúng tôi tự hào, chúng tôi hơn hẳn các đối thủ của chúng tôi. Đó là chúng tôi có những cái bộ quản trị marketing rất là rõ ràng và nó hình thành như là một môn khoa học. Cần biết được là vai trò của từng người là gì, trách nhiệm của từng người là gì, mục tiêu đo lường được trong việc kinh doanh là gì, mục tiêu đo lường của marketing, của truyền thông, và có luôn cả những cái định nghĩa là mỗi cái nhiệm vụ đó được thực hiện bao lâu và có bao nhiêu bước để thực hiện để việc dẫn đến các kế hoạch mà chúng tôi thực hiện. So here's one example which I've mentioned. You need to understand where is your consumer on that consumer journey and where do you need to move him. Và ở đây tôi cho các anh chị một cái ví dụ, đây là ví dụ chung và rất là đặc trưng của ngành nước giải khát. Thì là người tiêu dùng đang ở trong những cái giai đoạn nào và làm sao để có thể dời họ đi từ cái giai đoạn này đến cái giai đoạn khác. Thì các anh chị thấy ở đây là những cái giai đoạn ví dụ như đầu tiên là chỉ tìm hiểu, sau đó là đánh giá, sau đó là đến mua, sau đó là để mua lại. Thì đây là cả một chuỗi về hành trình quyết định của người tiêu dùng. This is an example from a real life.
I cannot share the numbers with you, but I can share the format with you. This is how we set our brand objectives for the Dr. Tan brand on an annual basis. Ở đây một cái ví dụ về tôi không cho các anh chị con số được, nhưng mà đây là một cái format mà nếu các anh chị cần thì chúng tôi có thể chia sẻ cái format của cho các anh chị. Thì đây là cái format để mà làm một cái kế hoạch nhãn hàng của công ty chúng tôi. Nó bao gồm có những cái chi tiết gì, những con số gì và những cái gì cần phải được điền vào trong này để đảm bảo được là kế hoạch nó đầy đủ thông tin. This is an example of the processes that we have in place. There's about 26 processes in marketing alone. 26. Và ở đây thì như tôi chia sẻ, tôi cho các anh chị một cái ví dụ là ở đây chúng tôi có trong cái hệ thống quản trị phòng marketing thì chúng tôi có tất cả là 27 quy trình quản lý để đưa ra những cái kết quả mà nãy giờ chúng tôi chia sẻ với các anh chị. And every single process has a very precise map, and it has a very precise lead time. Who's going to do what, by when, and how long, and what's the step that needs to be taken. Và đây là một cái ví dụ các anh chị có thể thấy là ở đây rất là định nghĩa rõ ràng về ai là người làm cái gì, làm trong vòng bao nhiêu giờ. Ví dụ như là cái quy trình này tốn 3 ngày 6 tiếng chẳng hạn, thì chúng tôi định nghĩa rất là rõ ràng bộ phận nào làm, ai làm, đến mức độ nào và chịu trách nhiệm của từng người ra sao. And this is an example of how you set roles and responsibilities. So for every step in the process, it's very clear who is responsible, who's accountable, who needs to be informed, who needs to be consulted. Và ở đây các anh chị thấy là chúng tôi sử dụng một cái công thức, một cái công cụ gọi là RACI. Thì RACI có nghĩa là ai là cái người chịu trách nhiệm, ai là người chịu trách nhiệm liên đới, hay ai là cái người tư vấn ảnh hưởng vào cái quy trình, và ai là cái người chỉ được nhận thông tin và thông báo. Thì ở trong cái quy trình từng nhiệm vụ được liệt kê rõ là nó có liên quan đến từng bộ phận nào làm cho từng cái mục tiêu, từng cái nhiệm vụ một. And here you see a daily example of Ms. Liu, who's sitting here in the first row. She's the one that tracks this on a daily basis and reminds me and says, Stefan, your team is a day late on giving me the concept for the product list. Và ở đây thì tôi có đưa cái hình của cái người đang làm quản lý hàng ngày của chúng tôi, đó là Ms. Liễu có mặt ngày hôm nay. Thì chị ta chính là cái người mà kiểm soát từng cái quy trình và thường hay phải cảnh cáo cho tôi là cái quy trình này, dự án này sắp sửa bị trễ, hoặc là việc này ngày hôm nay cần phải được hoàn thành, thì anh đã hoàn thành chưa? So it's about art and science, right? Và đó là cái mà tôi đề cập đến, đó là cả hai, vừa là nghệ thuật nhưng mà cũng vừa là vừa là nghệ thuật nhưng mà cũng vừa là khoa học. Good. So now we come to the heart of the presentation. I will explain to you what is essential to get your marketing strategy right, and I will explain that to you along the 4 P's that we are using in Tan Nhân Phát, which is the product or the proposition, which is the promotion, which is the channel or the place, and which is the price. Và khi mà có tất cả những cái thông tin phía trước thì cái việc để mà phát triển marketing nó là cái sự kết hợp của 4P. Các anh chị vẫn rất thường hay nghe thấy nếu mà nói về bộ môn marketing thì ở trong đó bao gồm là sản phẩm, bao gồm định giá, bao gồm những cái khuyến mãi là định nôm na thì các anh chị cái promotion, nhưng mà nó không chỉ là giảm giá thì gọi là khuyến mãi đâu. Và cái thứ tư nữa là cái việc bán hàng. Thì 4 cái yếu tố đó được kết hợp với nhau như thế nào? Good. There's 2 questions that your marketing strategy should answer. Where do I play and how do I win? Đây là câu hỏi mà bộ phận marketing luôn luôn phải trả lời, là chúng ta thị trường nằm ở đâu và làm sao để thắng. When I talk to Dr. Tan about our strategy, those are the first questions he asked me. Khi mà tôi lên tôi trình bày cái kế hoạch kinh doanh, 2 câu này là 2 câu luôn luôn tổng giám đốc của tôi sẽ phải hỏi tôi. We start with the first one, which is about your product or your proposition. This is really at the heart of your strategy. It's about defining and capturing what your brand is about. Khi mà chúng ta nói đến cái chuyện là thị trường của chúng ta ở đâu, thì đó là bao gồm cái chuyện là định vị và nhãn hàng của chúng ta cũng như sản phẩm của chúng ta
sẽ bao gồm những cái gì và sẽ phục vụ cho những đối tượng nào. What goes into defining your proposition is actually all the things that I've talked to you about in the last half hour or so. Và khi mà chúng ta nói đến định vị thì nó sẽ bao gồm tất cả và giải thích tất cả những cái gì mà liên quan đến những cái mà nửa tiếng vừa rồi tôi đã trình bày với các anh chị. You need to understand your consumer. You need to define who your consumer is. You need to define who your competitors. You need to understand your competitor. You need to understand where you can do things differently and what you're going to offer the consumers to have an advantage. Và nó bao gồm thứ nhất là chúng ta hiểu khách hàng của chúng ta biết người tiêu dùng của chúng ta như thế nào, chúng ta cần phải hiểu đối thủ và chúng ta cần phải đánh giá đối thủ, và những cái sản phẩm mà chúng ta tung ra thị trường có những cái khác biệt thì làm sao để thuyết phục người tiêu dùng đó là những cái khác biệt của chúng ta mà chúng ta đem đến cho họ. And there are many tools or ways to define that. Within THP, we are using a tool which is called the brand key, and I will very briefly just touch on that to explain to you what that might look like. Tôi chia sẻ là có rất là nhiều cách và rất là nhiều công cụ ở trên thị trường, và cái mà chúng tôi chọn ở đây như là hồi nãy tôi có chia sẻ thì nó gọi là một cái chìa khóa thương hiệu. So let's take an example. We have the proposition of Dr. Tam. You are familiar with the brand. It's about giving people the youthful looks by releasing them from inner heat. It's about beauty. It's about celebrities. It's about sharing moments. So how do we know? How do we capture that? What the brand is about and where we want to take the brand in our future? Cái định vị của nhãn hàng Dr. Thanh thì gần như các anh chị ở đây cũng khá quen thuộc, và tôi dùng một cái bức tranh này để mô tả nó. Thứ nhất rằng là chúng tôi muốn nhắm đến là ngoại hình tươi trẻ bên ngoài, không còn lo lắng về